khóe bà hát thảo lên trở lại cuối cái saefong nhiều quá tại có hát tại hàng non các bạn anh có chuyện đến rồi. Because I've recorded testimonies from many of you and taken them over to your relatives and friends in Laos. Ý tôi tỏ bữa chỉ là miền Sam nhé, chính kiến hiện nay tôi muốn nên tỏ chuẩn thảo là của yêu quân bên miền Mỹ Hoa Hoàng. I want to see who I'm talking to. If I've recorded testimonies in your church, maybe even from you, raise your hand. Bữa tao tôi muốn nên chính kiến nó xung với bữa bên bằng cá nào. Oh, not so many. That means there's many of you who still have the opportunity for me to record you. Nàng Sam và số cuốn nàng Sam hắn ta về tôi chàng đồng nghe mà chia tao tôi siêu bên nghe chính kiến. Let me first introduce myself. Giờ thâu con cái tiền cùng với thầy cả. Yene bua hio wan on. Liên nhau hoàn on. Yeah. Yene ao, yene bua hio fei fin. Yene ao yene bua o. My wife's name is Fei Fin. À chứ chẳng cái đi ọ. Yemai, ye, bi bua bie tao putre. I have 4 children. Ye tao si it. One daughter. Okay. And go tao to one. 3 sons. One son is a dentist who lives in San Diego. Mà ta con trò nhà nhân mua đi mang San Diego á. One son is a pastor and lives in Wairika, California. Mà ta con trò phi sang nhân Wairika, California đó nè. Another son is a pastor and he lives in Lafayette, Louisiana. Mà ta con trò phi sang nhân Lafayette, Louisiana cùng quá. And my daughter is an English teacher and she teaches English in Shenzhen province near Hong Kong in China. Yên nghe xía cho phi sang giáo hòa yên Shenzhen Trung Quốc quá. We first became involved, my wife and I became involved with working with Mien people a long time ago. Ý vừa ý vang ý xảy nhau chỉ còn cháu vừa yêu miền cứu thông chủ công. The pastor last night asked, I get you to guess how old he is. You can guess how old I am. Con này cả bố trai một cái này tôi chỉ nắng. Is there anyone here who's more than 80 years old? 80? Mà tao giờ này tôi biết chừng nào và mẹ. Oh. Okay. 1, 2, 3. Mà So, yêu là tao. there's only 3 of us who are 80 years old or older. Biết chừng nào và mẹ chúng ta xem mà ra họ để cho tôi. And we have been working with Mien people since 1986. Chỉ có như giờ xin chưa biết cái chữ lúa nhà cháu yêu miền chủ công. How many of you are in your 40s? Của tao yên phải chừng nào như đó. 40s. Several, okay. You have many years ahead of you to still work for God. Của cháu mày miền luôn miền sát nhà cháu cho như công. Never retire. Mà hai tình công. Always be telling the wonderful news of God. À chủ chỗ trên cho như phú phiền kun xuất cho mình. You know, in our neighborhood, we picked up little children with darker faces than we have, and we brought them to Sunday school. Yêu như bây giờ làm cho bây giờ như vừa mình nó to phải chơi phải miền mùi cầu cầu chia tệ là vừa tệ tao mình như cái số họ. And they didn't speak our language. Được vừa giờ cháu con cái thông tin hăng. And we soon found out that they were from a country long, long away. Như vừa tôi hiểu tôi con là bây giờ tiền nào quốc cô hành nghề tỏ tài. But before long, C.W. Calloway came up and helped us start a Mien church in Reading. Đảng chỉ còn là phía sau kia CW Callaway tại tỏ là vừa thấy nó sẽ chụp băng như Reading. And Galmeng, William, and Naisang came up often and with their families to help us get that church going. Sao phía sau quay xuân quay liam vừa sao chân phía sau kia vừa sao cái pháo chế là bên chụp băng yếm đào. And right now we call the ministry that we're involved in the Bridges Ministry. Ít dần chỉ có tôi hiểu xuất buồn năm cùng chiếu thì cùng hiểu trả chiếu nè cùng. We think of a bridge between the western side of the United States and the eastern side of Southeast Asia. That's a bridge
across which we could take the good news. thì nó lấy sẽ hai tiếp chiều tức chả vậy nó lấy của mình tháo chia vô cung lô tập cung cái tàu vợ ở. So for many years, we carried recorded testimonies over to your relatives and your friends, mainly in Laos, some in Thailand, but mainly in Laos, recorded testimonies where you told your relatives why they need to love Jesus, why you love Jesus. Ấy bữa tôi tao cũng phiền nha bữa chỉ làm nha thế nó lấy của siêu chia nha chính kín tao chuẩn bị miền múa tỏi yếm Lào của Thái của than tháo về hết tiêu bữa đồng ham thiên hùng cũng tế chính kín của múa tháo. And almost every time we sat down in a village, it was not just your relative who listened, but there's usually a crowd of maybe 10 or 15 people gathering around and listening to somebody from America who loves Jesus explain why they love Jesus. Đi bữa tôi chuối chuối nhiên thì nó láng mà chiếm tạo lan miền như tổng cặp trên choàng trên mỏng thảo bữa tôi siêu tại như chính kín con thảo về hết tiêu bữa hiện nay miền ham thì tôi chỉ suy nhiều. You know, we recorded a lot of these before technology was as far along as it is now. Đi bữa tôi siêu tại chính kín yếm đàng ý chẳng tôi bữa tôi quạt xuất ta chia nhiều nha thì giờ khu phiền ham bữa tôi quạt nó technology giáo phụng phiền chia tục phải nên nhiều chạy.